Caroline Gorge. Xin chào mọi người, tôi tên là Jean-Luc Moutamen, tôi có phụ trách các cua học về cái liên trường đại học trong vòng 23 năm nay ở trường đại học Paris, Mondor và bệnh viện Mondor. Et je suis ravi d'être parmi vous aujourd'hui, très content de revenir à Hanoï et j'espère que nous allons pouvoir vous faire profiter de notre expérience que nous avons en imagerie ostéo-articulaire. Và tôi thấy rất vui khi được quay trở lại Hà Nội ngày hôm nay, và tôi cũng hy vọng rằng các bạn sẽ có những cái thú vị về động từ cơ xương khớp. Dans le cadre de cette enseignement sur les 2 jours, nous accueillerons aussi le docteur Caroline Le Breton, qui est professeur Robert Carrier et Hubert Duc de Pointe, qui participeront à cet enseignement et qui nous apporteront aussi leur expertise dans leur domaine. Và trong cái chương trình 2 ngày của chúng ta thì ta có 4 thầy cô khác nhau sẽ cung cấp cho các bạn các cái thông tin về các cái động từ trong bệnh lý xương khớp, bệnh lý xương khớp. Et enfin, je tiens à remercier tout spécialement le docteur Cora Dao, sans laquelle cette journée, cet enseignement ne serait pas possible. Elle fait des choses absolument extraordinaires dans le cadre de la coopération en imagerie dans le cadre de l'ensemble des pays francophones. Et véritablement, sans son enthousiasme et sans sa pugnacité, nous ne serions pas là aujourd'hui pour cet enseignement. Et vraiment, je tiens à la remercier du fond du cœur. Đây là ông muốn cảm ơn cô Hà Đào đã ra để tổ chức cái cô học ngày hôm nay, cũng như là các cô học trước đây và trong tương lai, và nhờ cái sự kết nối của cô Đào, cô Hà thì chúng ta mới có những cái cô học hữu ích như thế này. En préambule, le premier cours de la matinée, nous allons aborder les spécificités un petit peu en IRM de l'imagerie ostéo-articulaire. Trong cái bài học đầu tiên của chúng ta hôm nay, chúng ta sẽ đề cập một chút về tổng quan của cái động từ xương khớp. En abordant un petit peu les généralités de ce qui constitue véritablement les fondamentaux de l'imagerie. Et puis, dans un second temps, on verra un petit peu quelques petites astuces tout à fait spécifiques à ce type d'imagerie qu'on ne retrouve pas, par exemple, en imagerie neurologique ou en imagerie abdominale. Và bên cạnh các cái thông tin tổng quan về cái bệnh lý cơ xương khớp, chúng ta cũng sẽ đề cập một chút về các cái gọi là các trick để mà có thể đạt được các cái hình ảnh tốt hơn trong cái phòng khám bệnh lý cơ xương khớp. En préambule, et ça je me permets d'insister là-dessus, c'est très important, IRM n'est qu'un des outils à notre disponibilité pour étudier l'appareil musculo-squelettique. Không phải là phương pháp khám duy nhất trong cái đánh giá cái cơ xương khớp. Et c'est vraiment une technique complémentaire de ce qui est normalement la base de l'imagerie ostéo-articulaire, c'est-à-dire en particulier la radiographie standard, mais aussi l'échographie et éventuellement le scanner ou la scintigraphie. Đây có thể coi là một cái phương pháp phòng khám đi kèm với các cái phương pháp chẩn đoán ảnh khác chúng ta đã biết, như là qua siêu âm, CT scan hay là bone scan. Alors c'est certainement la technique la plus exhaustive
hein, c'est-à-dire que c'est elle qui va vous permettre aussi bien d'analyser par exemple les parties molles que l'os. Mais il faut quand même savoir que c'est la technique quand même la plus onéreuse de tout ce qui est à notre disposition. Đây là cái phương pháp mà có thể là coi là phương pháp tốt nhất để mà đánh giá các cái bệnh lý của cơ xương khớp, và đặc biệt là nó có thể giúp chúng ta đánh giá các cái mối liên quan giữa hình ảnh với cả lâm sàng cũng như là bệnh học. Deux petites choses sur lesquelles je vais me permettre d'insister d'emblée, c'est que l'IRM, c'est pas du tout l'imagerie de l'arthrose à l'heure actuelle. Hein, et que quand on veut analyser l'arthrose, c'est la radiographie standard qui est prépondérante. Mặc dù là cái cụm từ thì được ứng dụng một cách rất là rộng rãi trong các bệnh lý về cơ xương khớp, nhưng mà trong một số các bệnh lý ví dụ như là bệnh lý về thoái khớp thì thường chúng ta sẽ đánh giá chủ yếu là X quang, cũng như là cái cụm từ thì nó cũng có hạn chế để đánh giá cái hôn hóa của dòng xương khớp. Et aussi, une autre particularité, c'est que les calcifications ne sont quasiment pas visibles, bien quasiment, parce qu'on arrive quand même à voir en IRM, et que donc là encore, c'est tout l'intérêt de réaliser normalement des examens en radiographie standard avant d'accéder à l'IRM. Vấn đề về hôn hóa thì sẽ rất là khó đánh giá những cụm từ, và trong trường hợp như vậy thì chúng ta tốt nhất là chúng ta sử dụng các cái phương pháp khác như là X-quang hay CT scan để mà đánh giá thêm trước khi mà sử dụng cụm từ. L'intérêt enfin de l'IRM, et ça c'est dans l'imagerie très avancée, c'est qu'elle peut être coupée par exemple à la tomoscintigraphie, hein, et c'est ce qu'on appelle la technique IRM, qui permet en particulier de mieux analyser l'aspect fonctionnel notamment des tumeurs. Một cái ứng dụng gọi là nâng cao của cụm từ đấy là chính là phối hợp với cả cái cụm từ cụm từ nó đi kèm với phóng xạ đấy, thì để đánh giá thêm cái sự chuyển hóa của khối u. Enfin, une dernière chose, ce sont les contre-indications à l'IRM, contre-indications qui maintenant deviennent relatives, en particulier pour les pacemakers ou certains implants, les corps étrangers métalliques intra-orbitaires, les stentings ou embolisations dans des conditions très récentes. On évite en général l'IRM en début de grossesse, et une des contre-indications qui n'est pas des moindres, c'est la claustrophobie. Dù vậy thì cụm từ có rất nhiều những cái trường trị khác nhau, đặc biệt là khi mà bệnh nhân có mang cái máy tạo nhịp này, hay là có những cái vật liệu mà không phù vật liệu kim loại không phù hợp với cụm từ, hay đã từng gặp các cái nói chung kim loại trong cơ thể. Et enfin, si vous avez un doute sur un patient qui est porteur d'un pacemaker ou d'un implant, si vous n'êtes pas sûr que cet implant soit compatible avec l'IRM, vous avez deux sites qui sont disponibles sur Internet, qui sont de mrisafety.com et de imrsr.com, qui sont des sites sur lesquels tous les implants ont été répertoriés, et on peut avoir les informations pour savoir si ces implants sont compatibles avec les IRM 1.5 Tesla ou 3 Tesla par exemple. Và nếu như trong những bất kỳ trường hợp nào chúng ta còn lưỡng lự về cái việc là những cái máy tạo nhịp hay là những cái vật liệu mà bệnh nhân đã được can thiệp trước đây ấy, mà nó không phù hợp với máy cộng từ hay không, chúng ta sẽ vào hai cái trang web là MRI Safety và imrsr.com là trên màn hình này. Đó thì trong cái trang web này thì người ta sẽ cung cấp cho các bạn tất cả các thông tin về các cái vật liệu có thể sự chỉ định của chiếc nhà máy 0.5 cũng như là 3 Tesla. Và hiện nay thì rất nhiều máy tạo nhịp rất phù hợp với cả một trong một số loại cụm từ, ví dụ như là có thể phù hợp trên 1.5 nhưng không phù hợp trên 3T. Chúng ta cần phải kiểm tra lại, có thể đi cho bệnh nhân. Pour réaliser un examen de qualité en imagerie osso-articulaire, il y a des fondamentaux qu'il est indispensable de respecter. Pour réaliser un examen de qualité en IRM, il y a des règles fondamentales qu'il faut absolument respecter. Để mà có
có được cái chất lượng hình ảnh tốt nhất thì có rất nhiều những cái quy tắc chúng ta cần phải làm sao. Et ça, ce sont des examens et des fondamentaux qu'il est indispensable que vous respectiez avec des techniciens qui vont réaliser les examens, des manipulateurs, des techniciens qui eux vont faire les examens. Và những cái vấn đề này thì chúng ta cũng cần phải trao đổi với cả các kỹ thuật viên mà những người trực tiếp mà chụp các cái thăm khám các kỹ thuật này thì là gì để chúng ta có một cái thăm khám được tốt nhất, có chất lượng tốt nhất. Pour réaliser une IRM de qualité, il faut utiliser ce qu'on appelle des antennes de surface. Et ces antennes sont adaptées aux différentes articulations du corps. Chúng ta đầu tiên là đối với cái để mà thăm khám dùng xương khớp tốt nhất ấy, chúng ta dùng các anten bề mặt, tức là các cái anten mà chúng ta có thể thích hợp với các cái khớp hay là các cái vị trí khác nhau của cơ thể. On a différentes séquences qui sont utilisées en imagerie osteoarticulaire. Les principales séquences, ce sont les séquences rapides en spin écho qui sont en 2 dimensions ou en 3 dimensions, avec pour ces différentes séquences des réalisations en densité protonique T2 avec saturation de graisse et qu'on peut aussi réaliser avec les méthodes maintenant dites Dixon qui vous permettent d'avoir en une seule acquisition 4 images différentes. Ce sont actuellement les meilleures séquences pour analyser les lésions dégénératives, traumatiques ou neurales. Ở đây chúng ta đối với thăm khám của xương khớp chúng ta sẽ có nhiều các cái chuỗi xung khác nhau. Đầu tiên chúng ta có những cái chuỗi xung nhanh, như là spin echo có thể là áp dụng trên cả mặt phẳng 2D và 3D. Và cái chuỗi xung 3D là chuỗi xung mà chúng ta sử dụng khá gần như là thường quy trong thăm khám của xương khớp, hoặc xung T2 đi kèm với cả cái phát sát. Và có thể kể đến là xung Dixon, chúng ta có thể có 4 cái loại hình ảnh khác nhau trong cùng một lần thăm khám. Và cái chuỗi xung này thì nó rất là tốt trong cái việc đánh giá các bệnh lý về thoái hóa, chấn thương hay là bệnh u. On va aussi utiliser des séquences dites en pondération T1, en particulier s'il est nécessaire d'injecter du gadolinium, en particulier pour tout ce qui est pathologie inflammatoire ou pathologie tumorale. Trong trường hợp là chúng ta nghi ngờ một cái bệnh lý viêm hay là bệnh lý u thì chúng ta phải dùng chuỗi xung T1 và tiêm thuốc để đánh giá các bất thường đi kèm. Et enfin, des séquences qu'on utilise plus beaucoup maintenant et qui restent indispensables, ce sont les séquences dites en écho-gradient T2 avec ce qu'on appelle les séquences T2 étoiles. Et ces séquences, elles sont très intéressantes en pathologie osteoarticulaire, en particulier pour analyser les éléments où il y a du sang, les hématos, les hémarthroses, mais aussi ce qu'on appelle les synovies biomodulaires qui contiennent des dérivés d'hémoglobine et qui nous permettent de vraiment spécifier ces lésions. Một cái chuỗi xung nữa chúng ta cũng có thể sử dụng ở trong thăm khám cơ xương khớp là chuỗi T2SAM. Chuỗi xung này thì chúng ta đã biết rồi, và tức là nó là cái chuỗi xung mà nhận với yếu tố cận từ. Chính vậy là chúng ta sẽ đánh giá các cái tổn thương mà có chứa sắt, ví dụ như là các cái hematoma hay là các cái chảy máu, viêm khớp chảy máu hay là viêm là cái PPNS, và các cái tổn thương viêm bao mạch dịch mà nó có lắng động của các cái chảy máu cũ. On utilise aussi ce qu'on appelle des séquences STIR ou en inversion récupération, qui sont des séquences extrêmement robustes pour annuler le signal de la graisse. Et on verra qu'en pathologie osteoarticulaire, c'est vraiment des séquences qui sont relativement importantes. Và một cái nữa là cái STIR, chúng ta rất là quen thuộc rồi. Chuỗi xung này thì nó giúp chúng ta là có thể xóa vỡ một cách tốt nhất. Et enfin, j'insiste sur le fait qu'il est indispensable de réaliser des vraies séquences en pondération T2 parce que ce sont les meilleures séquences, les séquences les plus spécifiques pour analyser en particulier les lésions liquidiennes qui sont fréquentes en pathologie osteoarticulaire, en particulier aussi pour analyser les nécroses, les kystes, les épanchements et aussi pour analyser le cartilage. Và đây tôi muốn nhấn mạnh đến cái vai trò của xung T2 vì đây là chuỗi xung rất là quan trọng để đánh giá các cái tổn thương mà có chứa nước như là hoại tử, nang hay là tràn dịch khớp, và đặc biệt là đánh giá thêm được cả cái trụ khớp. Alors il est indispensable de travailler en haute résolution,
c'est-à-dire qu'il va falloir adapter la matrice du champ d'exploration au champ pur. Ça c'est vraiment très très important parce que nous allons analyser des toutes petites structures anatomiques. Et ça c'est vraiment quelque chose d'important d'un point de vue qualitatif. Trong cái phòng khám cơ xương khớp thì chúng ta biết là các cái cấu trúc sản phẩm rất là nhỏ. Chính như vậy là khi mà chúng ta set up một cái trường thăm khám của cái thăm khám cơ xương khớp thì cái quan trọng nhất là chúng ta phải có cái độ phân giải cao. Độ phân giải cao ở đây bao gồm chúng ta phải set up cái metric cũng như là cái FOV đảm bảo để chúng ta có thể quan sát được các cái cấu trúc rất nhỏ. On a aussi à disposition des séquences qui nous permettent de diminuer les artefacts de mouvement. Et ça, c'est vraiment important chez les patients qui sont un peu agités, qui ne sont pas coopérants, chez les enfants aussi, en particulier, ou lorsqu'il y a vraiment des positions qui sont un petit peu délicates pour le patient, en particulier quand on fait des analyses du poignet ou du coude, où on a tendance à positionner le membre supérieur au-dessus de la tête. Et ça, il faut quand même savoir que chez un patient qui présente des douleurs, la position n'est pas forcément très confortable. Đối với thăm khám xương khớp thì có một cái vấn đề mà chúng ta cần lưu ý, đấy là cái nhiễu do cái cử động của bệnh nhân. Thường bệnh nhân có thể là bị đau hoặc là nằm các tư thế không thoải mái. Như các bạn có thể thấy trong ví dụ là cái thăm khám về cái khớp toàn bộ tay hay là cái thắt lưng, có một số trường hợp là bệnh nhân người ta cần phải là nằm sấp và để cái tay trên đầu như này, đôi khi là nó sẽ gây ra các cái nhiễu cử động. Do vậy chúng ta có thể dùng các cái suplet hay là propeller để mà giảm cái nhiễu của bệnh nhân. On a aussi à notre disposition des séquences très intéressantes qui nous permettent maintenant, par exemple, d'analyser des patients chez qui on a implanté des prothèses, alors qu'auparavant, la prothèse était un peu contre-indication à l'IRM, alors que maintenant on a des séquences qui sont tout à fait adaptées pour analyser la prothèse et son environnement. Một cái vấn đề nữa đấy là trong trường hợp phòng khám của bệnh nhân mà đã được thay khớp hoặc là các cái prothèse thì chúng ta cũng có thể sử dụng các cái chuỗi xúc đặc biệt để làm gì, để mà giảm các cái nhiễu do kim loại. On a aussi la possibilité de réaliser des arthro-IRM en injectant un produit de contraste du gadolinium dans les articulations. Cet usage est toutefois relativement marginal et avant tout réservé à l'épaule, un peu au poignet aussi, et puis au niveau de la hanche. Một cái ứng dụng nữa của cổng từ đấy là chúng ta sử dụng cái arthrography. Cái arthrography này thì thường sử dụng đối với các cái khớp mà nó ở ngoại vi, ví dụ như là cái khớp vai, rồi khớp cổ tay và cái khớp hàm. Trong đó khớp vai là được hay sử dụng nhất. Et enfin, on a des machines qui ont différentes caractéristiques, en particulier les champs magnétiques. On peut utiliser des machines à 0,5 Tesla, à 1,5 Tesla ou à 3 Tesla par exemple. Il faut savoir qu'en imagerie ostéo-articulaire, la machine qui est la plus intéressante à tout point de vue reste les IRM à 1,5 Tesla, qui ont beaucoup moins d'artefacts en particulier que les machines à 3 Tesla. Một cái điều rất thú vị là chúng ta có nhiều các cái máy chụp cộng từ với các cái trường khác nhau. Trước đây là 0.5, bây giờ là 1.5 và chúng ta có cả 3T, đúng không? Nhưng mà theo như thầy nói thì là cái cộng từ 1.5 thì nó có thể cung cấp cái hình ảnh tốt nhất và nó giảm cái độ nhiễu. 3T thì nó có khả năng gây nhiễu nhiều hơn so với 1.5. Alors voilà par exemple les séquences dites 3D, c'est-à-dire que vous allez atterrir en une seule séquence qui en général maintenant sur les machines actuelles dure entre 3 et 5 minutes et vous allez pouvoir à partir de cette séquence faire des reconstructions dans le plan transversal, dans le plan sagittal ou dans le plan coronal, ici avec une acquisition sans saturation de graisse, c'est-à-dire que la graisse va être en hypersignal, et ici une acquisition très intéressante avec une suppression du signal de la graisse. La graisse va donc apparaître noire, aussi bien dans l'os que dans l'environnement. Trong thăm khám xương khớp chúng ta phải sử dụng các chuỗi xung 3D. Chuỗi xung này thì nó giúp được chúng ta là có thể sau một cái chuỗi xung từ 3 đến 5 phút chúng ta cũng có những cái đánh giá trong 3 mặt khác nhau. Ở đây là cái chuỗi xung không xóa mỡ, các bạn thấy là các cái tín hiệu bơm thì nó tăng tín hiệu. Ở đây chuỗi xóa mỡ là các cái tín hiệu bơm thì nó đen. Et l'intérêt de ces séquences 3D, c'est que
en une seule acquisition, vous pouvez acquérir tous ces plans. Si vous voulez réaliser des séquences en 2D, en 2 dimensions, vous allez être obligé d'acquérir d'abord le plan transversal, puis le plan sagittal et le plan coronal, ce qui est très consommateur de temps. La seule contrainte liée à ces séquences 3D, c'est qu'il faut que le patient reste complètement immobile. Cái ưu điểm của cái 3D đấy là gì, là các bạn có thể biết được là nó sẽ cho chúng ta một cái chuỗi xung mà có thể là trên cả 3 mặt phẳng trong cùng trong một chỉ một lần chụp thôi. Thế còn nếu như chúng ta chụp cái chuỗi xung 2D với lần lượt mặt phẳng này thì cái thời gian rất là dài so với cả thời gian chụp của chụp 3D. Có một cái vấn đề duy nhất của cái chụp 3D đấy là gì, là bệnh nhân cần phải không được cử động trong suốt, gọi là giảm thiểu tối đa cái cử động trong thời gian ngắn. Et ces séquences sont véritablement équivalentes aux séquences 2D. Voici par exemple un exemple de fracture, une acquisition 3D avec les reconstructions dans les différents plans, où on voit parfaitement ici le trait de fracture et le lien qui accompagne la fracture. Đây là cái ví dụ về cái mỏi của cái vùng mông chày bên trong trong cái chụp 3D, các bạn có thể thấy được, chúng ta nhìn thấy rất là rõ cái đường gãy nằm ở phía xương phía sụn mông chày. On peut voir au passage sur ce patient que le liquide dans l'articulation est en hypersignal. On peut aussi se rendre compte, par exemple, que ce patient a une fissure du ménisque et on a une parfaite analyse de tout l'environnement extra-osseux. Ngoài cái đường gãy, chúng ta có thể đánh giá được thêm cả cái vùng bị xương xung quanh cái của khớp và có thể có cái đường cắt của cái xương trên đấy, cũng như là chúng ta có thể đánh giá thêm cả cái cấu trúc của mình xung quanh. Les séquences Gibson, ça c'est des séquences qu'on a à notre disposition depuis quelques années seulement, et elles sont vraiment très intéressantes parce qu'elles nous permettent, par exemple ici, d'avoir une séquence en acquisition avec saturation du signal de la graisse, et puis ici, la séquence habituelle T2 sans saturation de graisse, où la graisse, vous le voyez, apparaît en hypersignal, tout comme le liquide. Đây là chuỗi xung T2, chuỗi xung Dixon T2. Cái xung này thì cũng mới được áp dụng trong một vài năm gần đây, và ở trong cái xung này thì chúng ta thấy là chúng ta có thể có 4 cái hình ảnh khác nhau trong một lần chụp. Trong đó thì chúng ta có thể thấy trên xung Dixon T2 chúng ta có cả hình ảnh tên ký hiệu T2 xóa mờ và không xóa mờ. Ces séquences permettent en plus d'avoir une imagerie dite en imagerie de graisse, c'est FAT, et puis en opposition de signal par rapport à la séquence en addition de signal. Et ça, c'est des séquences qui sont assez peu utilisées en ostéo-articulaire, mais qu'on peut retrouver dans d'autres indications, en particulier dans l'imagerie abdominale. Chúng ta có những cái chuỗi xung khác thì nó cũng có tín hiệu T2, các bạn thấy là cái trên đấy thì nó giảm tín hiệu đi. Thì đối với cái trong chụp cơ xương khớp thì hai cái hình ảnh này nó ít có giá trị, tuy nhiên thì những cái ảnh còn lại của chụp Dixon có thể được ứng dụng trong cái lý về tiêu hóa. Et l'intérêt de cette séquence-là, c'est que toutes ces images sont acquises dans le même temps, dans la même séquence. Donc ça, c'est vraiment quelque chose de très important parce que ça nous permet de ne pas répéter différentes séquences pour avoir ces différentes images. Là, c'est un package tout en un. Đây có thể coi là một cái package, tức là một cái gói mà có đầy đủ tất cả mọi thứ, đúng không ạ? Chúng ta chỉ cần chụp cái chuỗi xung thôi là chúng ta có cả cái xóa mỡ và không xóa mỡ rồi. Thay vì là việc chúng ta nên chụp từng chuỗi xung một, nó sẽ mất thời gian hơn. Alors il y a des prothèses, vous voyez par exemple que là on a une prothèse de hanche, hein, ce sont que des images d'acquisition de prothèse de hanche, et que vous pouvez parfaitement analyser maintenant avec l'IRM. Auparavant, il y avait des artefacts où toute cette région-là apparaissait complètement noire, et vous voyez maintenant qu'avec les séquences dont on dispose, on peut parfaitement analyser l'environnement de la prothèse, comme ici par exemple une lésion du tendon du psoas, ici un épanchement avec ce qu'on appelle thyroïde, et ici par exemple ce qu'on appelle métallose, c'est-à-dire des dépôts de métal à l'intérieur de l'articulation en rapport avec la mise en place de cette prothèse. Đây là một cái hình ảnh của cụm từ thân trên của cụm cũ. Chúng ta thấy bệnh nhân này có đặt prothèse ở cái khớp háng hai bên và nó gây nhiễm rất là nhiều. Các bạn có thể thấy là nó che lấp tất cả cái dấu hiệu bên trong. Trong trường hợp này thì nó có cái viêm của cái gân cơ xoát. Còn đây là cái thế hệ mới, chúng ta thấy là gì, là có các cái chuỗi xung nó xóa đi các cái tín hiệu
của các cái nhiễu do kim loại thì chúng ta sẽ đánh giá được tốt hơn. Trường hợp này là một cái synovitis viêm màng dịch, hay trường hợp này là cái sự lắng đọng của các cái chất kim loại do là cái protein và nó lắng đọng kim loại trong khớp, gọi là métallo. Alors, la sémiologie base, ce qu'il faut vraiment retenir pour l'analyse d'une image musculo-squelettique, la grande majorité des lésions apparaissent en hyposignal, c'est-à-dire noir, entre guillemets, en T1, et hyper intense, c'est-à-dire blanche, en T2. Những cái gọi là những cái triệu chứng cơ bản của xương khớp trên cộng cư thì nói là hầu hết các cái tổn thương thì nó đều giảm những cái trường hợp nặng như T2. Alors en général, les lésions sont relativement faciles à détecter sur une pondération de T1 parce que la lésion va être en hyposignal alors que la graisse environnante, qui est très importante dans l'anatomie musculo-squelettique, apparaît elle en hypersignal. Donc on a un parfait contraste entre l'environnement et la lésion. Cái chuỗi xung phải đánh giá cái phần vỡ ở trong tổn thương dễ nhất đó là đấy là chuỗi xung T1. Vì sao? Vì cái T1 bản chất của nó là nó tín hiệu tường sẽ giảm tín hiệu T1. Chính vậy khi mà chúng ta có cái tổn thương chứa mỡ thì chúng ta sẽ nhìn thấy rất là rõ vì các cấu trúc mỡ sẽ tăng tín hiệu T1. Alors sur les séquences T2, on sait que la majorité des lésions vont apparaître en hypersignal. Cependant, sur certaines séquences, la graisse environnante va elle aussi apparaître en hypersignal. D'où l'intérêt d'utiliser des séquences en suppression de graisse, qui sont extrêmement sensibles pour détecter la plupart des lésions, en particulier celles qui sont associées à un œdème, comme les tumeurs par exemple, ou les fractures, et qui permettent aussi de caractériser au mieux ces lésions. Đối với chuỗi xung T2 thì các bạn thấy là cái vấn đề là cái mỡ có thể tăng tín hiệu trên T2. Chính vậy là gì, để đánh giá được tốt hơn các cái tổn thương ở trên T2 là chúng ta thường sử dụng là cái chuỗi xung T2 đi kèm với cả cái mỡ. Thì cái chuỗi xung T2 xóa mỡ thì nó sẽ rất là nhạy đối với các cái tổn thương vùng tủy xương. Đó thì chúng ta sẽ đánh giá được các cái tổn thương vùng tủy xương trong các bệnh cảnh của u hay là bệnh cảnh của bệnh xương. Enfin, en cas de nécessité, si vous analysez une lésion de type inflammatoire, par exemple comme polyarthrite rhumatoïde, ou si vous analysez une tumeur, on va utiliser un produit de contraste qui est le gadolinium et qui va nous permettre de rehausser le signal de la lésion. Or, comme la lésion apparaissait en hyposignal T1, avec le rehaussement, elle va apparaître en hypersignal. N'oublions pas qu'en T1, la graisse est elle aussi en hypersignal, d'où l'intérêt d'utiliser ces séquences en saturation de graisse. Chúng ta có thể sử dụng cái thuốc khi đối với các cái tổn thương mà chúng ta nghi ngờ như viêm trong cái bệnh cảnh của dạng thấp, và chúng ta biết là các cái tổn thương thì thường sẽ giảm những cái tổn, do vậy khi mà chúng ta tiêm thuốc vào thì chúng ta sẽ đánh giá được cái mức độ thuốc của tổn thương. Mặc dù vậy thì cái mỡ ở trên T1 thì nó cũng tăng tín hiệu, do vậy nếu như mà các tổn thương chứa mỡ thì chúng ta có thể sử dụng cả cái sử dụng cái T1 và có xóa mỡ sau tiêm. Une dernière chose d'un point de vue généralité sur lequel on va un petit peu s'arrêter, c'est ce qu'on appelle l'artefact d'angle magique. Cái vấn đề ở trong cái khám phá của xương khớp đấy là cái nhiễu do cái góc tạm dịch là góc ma tổng magic angle. C'est un artefact qui est vraiment spécifique de l'imagerie ostéo-articulaire qu'on ne retrouve nulle part ailleurs. Cái nhiễu là gọi là magic angle này thì nó chỉ gặp duy nhất ở cái từ xương khớp và không có gặp các cái nhóm bệnh khác. Cet artefact va survenir lorsqu'une structure anatomique riche en collagène est orientée à 55 degrés par rapport à B0, B0 étant la direction du champ magnétique de base de la machine. Et on va retrouver avant tout cet artefact sur les séquences dont le temps d'écho est bas, c'est-à-dire les séquences en écho gradient, les séquences pondérées en T1 ou en densité photonique. Cái nhiễu này nó liên quan đến các cái cấu trúc mà nó có chứa nhiều collagen và quan trọng là nó có cái hướng khoảng 55 độ so với cả cái B0, B0. Và do vậy nó sẽ gặp trong các cái chuỗi xung mà nó có cái TE thấp, ví dụ như là
je suis qui đi. Alors c'est un artefact qu'on peut rencontrer donc sur ces structures riches en collagène, c'est-à-dire les tendons, les ligaments, les ménisques. Et cet artefact va se traduire par une augmentation artificielle du signal de la lésion, enfin de la structure anatomique que l'on analyse. Ce n'est pas une lésion, c'est un artefact. Và cái nhiễu này có thể gặp ở trong các cấu trúc của sự collagen, ví dụ như là gân này, rồi là các cái dây chằng, rồi là trong các cái sự trên đó, thì cái artifact này nó sẽ gây ra cái tăng tín hiệu ở trong các cấu trúc này. Nhưng tuy nhiên thì đây là một cái nhiễu chứ không phải là một cái tổn thương thực sự. Et ce qu'il faut retenir aussi, c'est que comme c'est un artefact, c'est une image artificielle, elle ne s'accompagne pas des autres signes que l'on doit rencontrer en pathologie. C'est en particulier un épaississement d'un tendon ou d'un ligament, une modification du signal de l'environnement, ou un épanchement, ou une interruption de la structure anatomique. Và để mà phân biệt cái tổn thương thực sự với cả cái nhiễu do cái magic angle này thì chúng ta sẽ phân biệt một cách là cái tổn thương, cái bất thường của các cấu trúc tại phẫu thì nó không đi kèm với các cái bất thường khác, ví dụ như là không gây dày của cái gân cơ lên, không gây thay đổi các cấu trúc lân cận, cũng như là không đi kèm với cả cái giãn thịt khớp. Alors j'insiste sur ce point-là, c'est que c'est un artefact qu'on rencontre surtout sur les séquences à plat T1, des codes gradient T1 et TP, et qu'on ne retrouve pas en T2, et on va voir que ça c'est vraiment quelque chose de très important pour pouvoir faire le diagnostic entre un artefact et une lésion. Ở đây tôi muốn nhấn mạnh là cái artifact này chỉ gặp ở trong các cái chuỗi xung mà có cái TF thấp thôi, như là Redeco, PD hay là T1, còn không gặp chuỗi xung T2. Các bạn cũng được sử dụng cái chuỗi xung T2 chúng ta loại trừ là đây có phải là nhiễu hay không. Alors voici par exemple donc, une séquence en densité chromotomique. On a ici les tendons du court et du long fibulaire. Vous voyez qu'ici ils sont en hyposignal, ce qui est normal, puisqu'on verra que ces structures anatomiques sont habituellement effectivement noires sur l'imagerie. Et on se rend compte qu'ici, les tendons sont en hypersignal. Donc ça nous pose un problème de savoir si cet hypersignal c'est une pathologie, une tendinite par exemple. C'est quoi le Les tendons fibulaires. Ok, đây là cái gân của cái gân cơ mát này. Thì các bạn thấy là gì là chúng ta có ở trên chuỗi xung bi phát sát đây, thì cái phần ở phía đầu gân này thì nó giảm tín hiệu, và cái phía đầu xa này thì nó tăng tín hiệu lên. Là, on était en densité chromotomique. Vous voyez ici qu'on est en pondération T2 et que de nouveau on récupère sur cette séquence un tendon qui apparaît de nouveau en hyposignal, donc normal. Và ở đây chúng ta thấy là trên chuỗi xung mà có cái CE cao ấy, thì chúng ta thấy rằng T2 thì là cái tín hiệu này nó cái gân này nó bình thường. Nhưng mà khi chúng ta so sánh thì thấy rằng là đây là do cái nhiễu của cái magic angle thôi. Et vous voyez que si on mesure ici l'orientation du tendon dans son crâne anatomique par rapport au champ B0 qui est en fait ici, vous voyez qu'ici on a un angle entre B0 et l'orientation du tendon qui est de 55 degrés. Donc c'est vraiment un artefact. On a pu s'en rendre compte en réalisant une pondération de T2 et s'en rendre compte aussi en simplement mesurant l'orientation du tendon par rapport à la direction du champ de la machine. Ở đây chúng ta có thể có cái cách khác để mà đánh giá xem là nó có phải là cái magic angle hay không. Cái đầu tiên chúng ta so sánh với T2 đúng không ạ? Và cái nữa là chúng ta sẽ đo cái góc của nó với cả cái trục của cái vuông góc, trục của cái máy. Thì trong trường hợp này nếu chúng ta đo cái góc này thì nó sẽ là 55 độ, và đây chúng ta thấy rõ vị trí của cái magic angle. On peut aussi rencontrer cet artefact par exemple ici sur un ligament croisé postérieur. Là je vous ai mis l'orientation du champ B0, là l'orientation du ligament qui fait un angle de 55 degrés par rapport à B0. Vous voyez qu'ici, lorsque le ligament a une orientation qui est différente, il est en hyposignal, et quand son orientation est à peu près à 55 degrés, il apparaît en hypersignal.
Trong trường hợp này chúng ta có cái PCL và chúng ta thấy rằng cái phần phía trên của PCL thì nó tăng tín hiệu, cái phần phía dưới thì nó lại giảm tín hiệu. Thì khi chúng ta đo cái phần tăng tín hiệu thì đây là thể hiện là cái góc 55 độ, gợi ý đây là một cái magic angle artifact. Plus fiabilité, si vous voulez savoir plus de choses sur l'imagerie ostéo-articulaire, je vous conseille donc cette remarquable présentation d'envoi au docteur Dao, qui sont, vous savez, tous ces éléments-là dans le livre, toutes ces explications, avec évidemment une multitude d'images. Đây là một phút dành cho quảng cáo. Các bạn nếu các bạn muốn biết thêm chi tiết thì các bạn hãy mua lại cuốn sách này. Nó sẽ các cái kiến thức cập nhật hơn sẽ có trong cuốn sách. Bao nhiêu tiền để nói sẽ không có biết là để đưa sẽ không có biết. Ça coûte combien? C'est pas cher. Nó nghĩ là tăng hơn để cố gắng mua. En France, par exemple, le livre en France que nous avons écrit, dont ceci est lúc thầy tài có tiếng thì đang đỡ buồn ngủ thầy giải buồn ngủ thầy du rồi ở bên Pháp thì nó rơi vào khoảng 350 euro, mình chắc khoảng 350.000. Lúc đó sẽ rất là mua có tiền nếu mà bạn có cái về bán thành hay cuốn sách thì có thể gặp cô Đào và mình vui vậy thôi. Alors, une fois qu'on a vu toutes ces généralités, voilà, c'est vraiment ce qu'on vient de voir, c'est vraiment les fondamentaux, c'est ce qui est important de respecter pour l'imagerie ostéo-articulaire. Những cái phần phía trước của chúng ta vừa nói đề cập đến thì là những cái kiến thức nó rất là cơ bản và nó nhưng mà tuy nhiên thì nó cũng rất là nó là tính đề khi mà chúng ta triển khai cái kỹ thuật đầu tư đối xương khớp. Donc là maintenant on va voir un petit peu des astuces qui vont nous permettre de mieux analyser certaines pathologies ostéo-articulaires. Bây giờ chúng ta ông sẽ cung cấp cho chúng ta một số các cái gọi là kỹ metric là các mánh khóe để mà chúng ta có thể có những cái hãng về xương khớp được tốt hơn. Alors j'insiste sur les séquences à titre personnel, để quảng cáo đây đây et ça c'est vraiment des séquences qui nous permettent d'avoir un abord volumique de l'anatomie avec des reconstructions dans les plans, et ça nous permet parfois de nous orienter selon certains éléments anatomiques. On verra par exemple pour les ligaments. Le seul problème de ces séquences-là, et j'insiste, c'est qu'il faut vraiment que le patient soit très coopérant, qu'il soit installé dans des conditions confortables, parce qu'il faut qu'il conserve une immobilité parfaite. Le moindre mouvement au cours de l'acquisition rend toute la séquence inutilisable. Donc c'est vraiment essentiel. Cái đầu tiên tôi muốn nhấn mạnh là cái xung 3D. Đấy là cái chuỗi xung này thì hiện nay đã được sử dụng rất là nhiều, rất là phổ biến. Thì chuỗi xung này nó có cái giá trị tức là như chúng ta đã đề cập ở phần phía trước ấy, tức là chúng ta có thể là trong một lần chụp thôi chúng ta có thể tái tạo các khoản khác nhau, mà quan trọng hơn nữa là chúng ta có thể tái tạo theo cái hướng đi của các cái cấu trúc giải phẫu, ví dụ như là chúng ta muốn tái tạo theo cái hướng đi của dây chằng chẳng hạn đó, mà các cái xung 2D đôi khi là vấn đề không cho phép chúng ta làm được cái điều đó. Tuy nhiên thì có một cái vấn đề là cái chuỗi xung 3D là chuỗi xung mà yêu cầu cái nó rất nhạy với cả cái cử động, do vậy là bệnh nhân chỉ cần cử động một chút xíu thôi là coi như cả cái chuỗi xung nó đi tòng. Et enfin, on verra aussi des petites astuces de positionnement du patient à l'intérieur de la machine, positionnement qui va nous permettre de mieux analyser par exemple une lésion ou d'influencer la décision thérapeutique. Cái máy nữa đấy là gì là ông nói là cái cách chúng ta đặt bệnh nhân ở trong máy ấy, nó đôi khi nó cũng sẽ giúp chúng ta là phát hiện các cái tổn thương đi đào. Alors là, par exemple, ce qu'on peut réaliser avec les séquences 3D, on va reconstruire à partir de l'acquisition volumique, on va reconstruire des plans séquences qui vont nous permettre de mieux analyser ici
le ligament croisé antérieur et on va pouvoir analyser les différents faisceaux de ce ligament et parfois mieux mettre en évidence une lésion qui n'est pas complète, qui n'intéresse qu'un seul faisceau de ce ligament. Đây là một ví dụ về cái tổn thương cái dây chằng đầu trước ở trên cái trục 3D, và đây khi chúng ta sử dụng trục 3D chúng ta có thể tái tạo theo cái hướng đi của dây chằng đầu trước, và nhờ đó chúng ta sẽ bộc lộ được hai cái bó của cái ACL này, và trong một số trường hợp chúng ta có thể thấy được cái tổn thương mà đôi khi nó chỉ tổn thương ở một bó thôi, chúng ta có thể thấy được. Alors on utilise ça pour ce ligament, mais vous voyez aussi par exemple que ici on a le ligament méniscotibial qui nous permet par exemple de parfaitement analyser la tâche du ménisque au niveau du tibia. Trường hợp này chúng ta có thể đánh giá thêm được cả những cái dây chằng rất là nhỏ, ví dụ như cái dây chằng của cái sụn trên và sụn chày, hoặc là cái vị trí bám của cái sụn trên vào cái sụn chày. C'est vraiment l'usage qu'on fait avec l'IRM, que vous faites par exemple quotidiennement avec le scanner, avec les reconstructions tridimensionnelles d'un scanner. C'est exactement la même chose. Và cái này thì ông có thể nói là chúng ta có cái khả năng tái tạo ấy, thì nó tương đương với cả cái CT scan. Bình thường chúng ta sử dụng cái CT scan có thể tái tạo được rất nhiều các hướng khác nhau, thì cái cộng từ 3D này chúng ta có thể làm tương tự. Alors on a par exemple l'intérêt aussi du positionnement du patient au sein de la machine. Ceci est un coude, même si ça ne semble pas si évident que ça, et le patient a une lésion du biceps brachial au niveau du coude. Đây là một ví dụ về cái cách đặt bệnh nhân, nó sẽ thay đổi cái khả năng xác định tổn thương. Trong trường hợp này chúng ta có tổn thương của cái gân cơ nhị đầu ở cái vị trí bám, ở cái vị trí ngang với cả cái khớp cứng. Alors le patient pour analyser un coude, dans la plupart des cas, est positionné avec le bras au-dessus de la tête, dans la position dite de Superman ou du nageur, avec la main et le coude en extension. Trong đa phần các trường hợp thì những cái bệnh nhân mà có vấn đề ở cái khớp cứng thì thường là sẽ được đặt ở cái tư thế nằm sấp, và hai tay để trên đầu giống như là Superman hay là Superman. Alors quand on regarde ces images, on se dit tiens, il se passe quelque chose. Pourquoi? Parce qu'on a un hypersignal ici au niveau de la tubérosité bicipitale du radius, donc on sait qu'il se passe quelque chose, sauf que l'orientation anatomique du tendon bicipital est telle qu'on n'arrive pas à voir le tendon dans toute son orientation. Cái vấn đề khi chúng ta để ở cái tư thế này thì chúng ta sẽ rất là khó để mà có thể đánh giá được cái gân của cái gân cơ nhị đầu. Lý do là vì chúng ta sẽ không thể nào quan sát được toàn bộ cái đường đi của cái gân này. Alors on peut soit recourir à des séquences 3D, on l'a vu, ça nous permet de faire des reconstructions, sauf que la position de bras au-dessus de la tête est très inconfortable et que le risque de mouvement du patient est très important. Ce qui veut dire que si on utilise une séquence 3D, malheureusement, on a un important risque que cette séquence soit artefactée par les mouvements. Và để giải quyết được điều đó thì chúng ta có thể sử dụng chụp 3D. Tuy nhiên cái chụp 3D thì nó lại có một vấn đề là trong trường hợp các bệnh để cái tay nằm sấp để đầu rất là khó chịu. Do vậy mà cái thời gian mà chúng ta thăm khám có thể là bệnh nhân chúng ta sẽ tự động, và do vậy là rất khó để áp dụng cái 3D. D'autant qu'on a des séquences qui nous permettent de diminuer les artefacts de mouvement, et malheureusement ces séquences qui diminuent les artefacts ne sont applicables à l'heure actuelle que sur les acquisitions 2D et ne sont pas disponibles sur les acquisitions 3D. Một cái cách khác là chúng ta sử dụng các cái xung mà giảm nhiễu cho cử động. Tuy nhiên thì không may là cái xung đó nó chỉ áp dụng cái kỹ thuật đó chỉ áp dụng trên xung 2D thôi, cái hiện nay cũng chưa có trên 3D. Et si on veut vraiment analyser le tendon, ce qu'on peut faire, c'est positionner le patient avec le coude à 90 degrés au-dessus de la tête. Và cái tư thế khác chúng ta có thể tính đến là chúng ta dùng cái để cái bệnh nhân ở tư thế là cái khuỷu gấp 90 độ trên đầu. Et voilà, on va ici récupérer le tendon bicipital dans son grand axe,
ici dans le plan sagittal, ici dans le plan coronal, et on peut parfaitement analyser ici la tâche du tendon au niveau du radius, et vous êtes sûr que là, cette fois-ci, vous avez bien une lésion de ce tendon. Và các bạn có thể thấy ở trong đầu tư thế này, chúng ta có thể đánh giá được toàn bộ cái đường đi của cái gân trên cả cái mặt phẳng sagittal cũng như là coronal, và tại cái điểm mà tổn thương của gân tại vị trí bám vào cái xương quay. Alors, pareil, par exemple, au niveau d'une lésion, le positionnement est important. Par exemple, pour prendre une décision thérapeutique, ici, nous avons une lésion de l'insertion du triceps sural sur l'ulna, sur le cubitus. L'examen est réalisé, comme souvent, en extension bras au-dessus du corps, où on peut voir la lésion. Et l'intérêt, par exemple, ici, de cette lésion, de cette acquisition en flexion, c'est de voir si la rupture augmente ou pas. Si la rupture augmente, on va opérer. Si la rupture n'augmente pas, on va pouvoir traiter orthopédiquement le patient avec une immobilisation simple. Donc ces positionnements en IRM sont importants à la prise de décision thérapeutique, et on peut faire par exemple exactement le même type d'acquisition pour une rupture du tendon calcanéen. Đây là một cái ví dụ rất là thú vị về cái việc mà chúng ta sử dụng các cái tư thế khác nhau của bệnh nhân trên cổng từ thì có thể đưa ra được cái treatment plan. Thì đây là cái tổn thương liên quan đến cái điểm bám của cái gân tứ đầu vào cái khó quỳ đó. Thì ở cái tư thế này chúng ta dùng ở tư thế bình thường, đúng không? Bệnh nhân người ta giữ tay để đầu. Thế còn cái ở tư thế này là bệnh nhân để 90 độ và 90 độ trên đầu, đúng không ạ? Thì hai cái tư thế này để cái tư thế ở phía sau này nó giúp cho chúng ta đánh giá được cái độ gọi là co rút của cái gân. Nếu như mà cái tổn thương mà nó co rút nhiều thì cần phải làm cái phương pháp phẫu thuật. Thế còn nếu như trường hợp mà cái gân nó có rách hoặc co rút ít thì chúng ta có thể cần phải cố định thôi. Và cái phương pháp này hoàn toàn có thể dùng đối với cái gân acid. L'autre intérêt aussi, par exemple, de l'IRM positionnel, c'est de rechercher ici une instabilité tendineuse. On a ici une lésion de l'extenseur ulnaire du câble, et on peut réaliser des séquences en pronation ou en supination au niveau du poignet, pour voir ici, par exemple, l'instabilité du tendon qui quitte la gouttière tendineuse qui est située en arrière de l'ulna pour venir se mettre en dedans de l'os. Et là, c'est exactement la même chose avec un tendon ici qui est fissuré. Et vous voyez que le fait de modifier la position montre non seulement l'instabilité, mais aussi majore la lésion tendineuse. Tương tự thì ở cái cổ tay ấy, chúng ta có cái gân giữa cổ tay trụ, thì chúng ta có thể sử dụng cụm từ với các cái tư thế khác nhau để đánh giá cái sự ổn định của cái gân. Trong trường hợp này là chúng ta sử dụng cái tư thế là có thể là sấp vào ngược, thì chúng ta thấy là thì ở các cái tư thế khác nhau thì cái gân này nó bị chật ra khỏi cái rãnh cái gân đó, và như vậy là nó làm cái instability của cái gân này. Ici, c'est un doigt, et chez certaines personnes, là on voit le tendon, ici on a le squelette osseux, et chez certains patients, on va avoir des lésions de ce qu'on appelle des poulies. Et les poulies, ce sont des petites structures anatomiques qui permettent de conserver un contact entre l'os et le tendon. Et si vous mobilisez, si vous faites l'examen en flexion du doigt, on peut voir ici que le tendon s'écarte de l'os en rapport avec une lésion des poulies. Ở các ngón tay ấy, chúng ta biết là có các cái hệ thống dòng là pulley để mà giữ cái gân gấp này vào sát của cái xương. Và trong những trường hợp mà chúng ta nghi ngờ có tổn thương của cái pulley, như là chúng ta cũng có đánh giá nhìn trực tiếp được, nhưng mà chúng ta có thể bệnh nhân người ta gấp cái ngón tay ấy, thì chúng ta sẽ thấy được rằng là nó bị tách rời giữa gân với cả cái xương, và như vậy thì có thể đối với cái tổn thương của pulley. Alors ça, ce sont de très belles images. Vraiment, c'est magnifique. Celle-ci, je la vois au professeur Trappé de l'hôpital Cochin à Paris. Et c'est des images qui coûtent très cher, et vous faites le même diagnostic avec l'échographie.
Thì ông ấy bảo là cái ảnh này của ông ấy rất là đẹp rồi, đúng không? Rất là đẹp rồi. Tuy nhiên là nó vẫn rất là đắt. Trong trường hợp này ta sử dụng siêu âm nữa, phải là đánh giá cũng là chẩn đoán được. Alors, ça par contre, j'insiste là-dessus parce que ça c'est vraiment très intéressant, c'est le positionnement du patient à l'intérieur de la machine quand on recherche des néphromes de Morton. Alors, les néphromes de Morton, ça se voit très bien aussi à l'échographie. Đây chúng ta có cái tổn thương Morton neuron ở vùng bàn chân, và cái này thì cũng có thể đánh giá rất tốt ở trên siêu âm. Alors ici, on a un patient qui est positionné en décubitus dorsal sur le dos. C'est la position habituelle du patient dans la machine. Đây là cái tư thế thẳng thắn không giường, tức là bệnh nhân người ta nằm giường. La petite flèche vous montre une structure un petit peu inhabituelle entre deux métatarsiens. Cái tổn thương giảm tín hiệu ở cái da đốt giữa cái khuôn mặt mỏng. La séquence T2 nous montre cette structure qui reste en hyposignal sur la séquence T2. Donc ce n'est pas du liquide, ce n'est pas en particulier, ça aurait pu être, mais ça n'est pas une bursite. Ở trong trên D2 thì chúng ta thấy là nó cũng hơi giảm tín hiệu, nhưng mà nó thể hiện là không phải là cái dạng như là nó hơi giảm nhẹ tín hiệu. D'un point de vue anatomique, cette lésion elle est un petit peu située dans l'espace intermétatarsien. Elle est vraiment en position supérieure. C'est pas la position habituelle des néphros. Ở cái trường hợp này thì cái tổn thương này nó theo nhiều thì nó là hơi cao, và như vậy thì cái chúng ta vẫn còn phải nghi ngờ thì nó không phải là cái vị trí đặc trưng của cái neuron. Donc on est en T1, en T2, avec saturation de masse, en décubitus. Si vous positionnez votre patient en procubitus, vous le mettez sur le ventre, avec le dos du pied qui appuie sur la machine, et là on se rend compte que la lésion, elle va passer à l'étage inférieur, et là vous êtes beaucoup plus confortable, vous êtes plus à l'aise pour faire le diagnostic ici de néphron. Ở trong trường hợp này thì bệnh nhân này đã được chỉ định thay đổi cái tư thế chụp là tư thế nằm sấp. Thì chúng ta có thể dùng cái dụng cụ ấn làm sao để cho cái bàn chân nó nằm sát cái sát cái artère. Thì trong trường hợp này thì cái neuron nó xuống thấp, và chúng ta có thể khẳng định rõ đây là cái Morton neuron. Et on voit bien ici sur cette autre séquence, c'est la coupe suivante, que cette petite lésion, elle apparaît bien sur le trajet du nerf interdigital. Và ông nói là khi mà bệnh nhân mà bị nằm sấp như này thì cái tổn thương này nó phù hợp với cả cái đường đi của cái dây thần kinh, và nó sẽ điển hình cho một cái Morton neuron. Alors, l'IRM nous permet par rapport à beaucoup d'autres techniques, à toutes les autres techniques en coupette d'imagerie, d'avoir certaines spécificités. Cái phương pháp cộng từ ấy, thì nó có thể giúp chúng ta phát hiện một số các cái tổn thương mà chúng ta sẽ không nhìn được trên các cái phương pháp khác. L'IRM est la technique la plus sensible et la plus spécifique pour faire le diagnostic d'œdème osseux, pour faire le diagnostic de nécrose au stade précoce, pour faire le diagnostic de SVN synovique pilonodulaire, pour les lésions graisseuses, pour la fibrose, et enfin elle nous permet aussi de réaliser ce qu'on appelle des cartographies pour certaines lésions vasculaires ou tumorales avant d'être opérées. Cái cộng từ ấy thì nó giúp cho chúng ta đánh giá được một cách rất là rõ ràng các cái tổn thương vùng xương, tổn thương cái hoại tử ở giai đoạn sớm, rồi là các cái BDNS, đây là các cái hematome, rồi là các cái tổn thương có chứa mỡ, tiêu xơ xơ, và đặc biệt là đánh giá cái tính chất nồng thuốc của tổn thương, chất tăng sinh mạch, cũng như là lên về treatment plan. Alors voilà par exemple l'intérêt de l'IRM dans le cadre d'un œdème osseux. Ici on voit un patient qui a eu un traumatisme du poignet avec ici le scaphoïde carpien qui est l'os qui nous pose le plus de problèmes dans les traumatismes du poignet, parce que c'est très facile de rater la fracture
à la radiographie, mais aussi vous voyez ici par exemple que au scanner on voit rien, et l'IRM va montrer un œdème au sein du scaphoïde carpien, qui est donc la traduction du traumatisme, et qui va montrer par ailleurs aussi d'autres lésions traumatiques, ici au niveau du capitateur, et ici au niveau du triquetron. Một cái ví dụ về tổn thương mà chúng ta rất là hay gặp, đấy là tổn thương gãy của xương sườn. Thì chúng ta biết là cái xương sườn có rất là dễ dàng mà có cái bỏ sót nếu như trường hợp mà gãy và nó không chi lệch. Và trong trường hợp này thấy là trên CT scan chúng ta không nhìn thấy cái tổn thương gãy cụ thể, nhưng mà chúng ta có thể xác định một cách rất là dễ dàng từ cái hình ảnh cái vùng xương cũng như là cái đường gãy ở trên trụ xương chân bụng. Ngoài ra có thể đánh giá thêm cả các tổn thương vùng xương ở các cái cấu trúc lân cận như là xương cả hay là cái xương khác. Au passage ici sur le scanner, une petite lésion très condensante, qu'on appelle un nilo-condensant B1, qui est tout à fait caractéristique chez vos scanners avec des contours qui sont un petit peu spicculés. C'est ce qu'on appelle vraiment une leaf lesion. On n'y touche pas. Ở trên CT scan chúng ta có thể thấy cả cái tổn thương tảo xương này, rất là lành tính ở cái xương gì đó, và trường hợp này nó là nằm trong cái nhóm gọi là leaf. L'intérêt aussi, c'est le diagnostic précoce, par exemple, des fractures de fatigue, où on a ici une séquence en T1 classique, ici une séquence en densité protonique avec saturation du signal de la graisse, où on a ici un œdème en périphérie du métacarpien et un hypersignal intraosseux qui vous permet, bien avant la radiographie, de faire le diagnostic de fracture de fatigue. Trường hợp này là một cái tổn thương stress fracture. Trong trường hợp này chúng ta trên cái cấu trúc động từ chúng ta có thể thấy được cái hình ảnh dày bỏ xương cũng như là vùng tủy xương vùng về xung quanh cũng như tăng tín hiệu trong tủy xương, và với cái hình ảnh này chúng ta có thể chẩn đoán được một cái stress fracture trên động từ. Là encore, quand vous êtes radiologue, vous aurez fait le diagnostic en amont grâce à l'échographie. Và cái trường hợp này thì chúng ta theo tôi nói là có thể làm ở trên cái siêu âm có thể là chẩn đoán được. Voici encore une fracture de fatigue corticale. Vous savez que les fractures de fatigue au niveau de la jambe sont extrêmement fréquentes, en particulier les diagnostics initiaux ont été faits chez les militaires et aussi chez les patients qui font beaucoup de sport et qui sont des fractures qui sont très difficiles à voir sur les radiographies standards, très difficiles à voir sur le scanner. Et les deux meilleures techniques pour visualiser ces lésions, c'est l'IRM et la scintigraphie. Đây là một cái tổn thương rất là hay gặp ở cái vùng cẳng chân, ở xương chày, và trong đặc biệt là những cái nhóm bệnh nhân mà vận động nhiều cũng như là các cái bệnh viên thể thao chẳng hạn, thì đây hình ảnh của cái phù tủy xương là phù phần bề xung quanh kèm theo là có cái dày màng xương ở đây. Thì những cái tổn thương này chúng ta rất là khó để mà đánh giá ở trên X-ray hay là trên CT scan. Et là aussi, à condition d'être un échographiste expérimenté, vous pouvez faire aussi le diagnostic en échographie. Và theo tôi nói thì cái này vẫn có thể làm được trên siêu âm. D'autres intérêts effectivement de diagnostic de l'œdème osseux, par exemple ici chez cette patiente en postpartum, de faire le diagnostic d'algodystrophie avec un œdème ici uniquement à l'intérieur de l'os, au niveau du fémur et au niveau des deux fémurs. C'est vraiment caractéristique de l'algodystrophie, en particulier en postpartum. Cái này là chúng ta có cái tổn thương dạng phù tủy xương ở cái cổ xương đùi hai bên ấy, thì chúng ta thấy là chỉ cộng tư rồi thì chúng ta có thể đánh giá được cái tổn thương này, còn ở các góc khác sẽ không đánh giá được. Un autre exemple de l'algodystrophie, et là encore c'est tout l'intérêt de l'IRM, c'est de mettre en évidence le caractère migrateur de l'algodystrophie. Ở trong trường hợp này chúng ta có cái tổn thương tương tự không, nhưng mà nó có tính chất migration, tức là nó sẽ thay đổi trong các cái vị trí khác nhau. Trường hợp này là có các cái vùng tủy xương gặp ở các cái đôi cầu đùi trong đùi ngoài, nhưng mà nó thay đổi các lần trục khác nhau, nó gọi là cái migration. Ici, on a donc le même patient qui avait été donc exploré au mois de janvier, où on retrouve ici sur cette séquence T1 un œdème en niveau signal du condyle fémoral latéral. Trường hợp này ở cái tháng 1 năm 2000 ấy, thì vùng tủy ở đôi ngoài đùi. Le patient est mis au repos
2 mois après, il est réadressé parce que cette fois-ci, la symptomatologie, la douleur a migré et elle est passée sur le compartiment médial. Et là, on retrouve ici, 2 mois après, cette hypersignal au niveau du condyle fémoral médial. Sau 2 tháng thì thầy được nghỉ ngơi nhưng mà nó vẫn thấy đau tiếp tục lại thì đến loại vùng xương ở cái vùng cằm. 6 mois après, au mois de septembre, le patient de nouveau a une symptomatologie différente. Et cette fois-ci, on se rend compte que l'œdème est toujours en partie dans le condyle fémoral médial, mais que l'on a aussi un œdème au niveau du plateau tibial latéral. Và ở đến tháng 9 năm 2000, cái 4 tháng sau thì cái tổn thương nó vẫn nằm ở cái đầu trong cái đùi, cái mức độ nó sẽ thay đổi hơn so với cả cái tháng 3. Ça, c'est vraiment caractéristique de l'algodystrophie. L'œdème migrateur, ça reste exceptionnel au sein d'une même articulation. Et gardons à l'esprit qu'un patient qui présente une algodystrophie, par exemple, de la cheville, peut dans les mois qui suivent déclencher un œdème au niveau du genou ou de la hanche, voire même au niveau du membre contralatéral. Đây là cái nhóm bệnh mà nó gọi là phù thủy bão khoa đấy. Và trong cái ví dụ này chúng ta thấy là nó là ở một cái khớp ở phần gối. Tuy nhiên đối với một số nhóm bệnh nhân thì có thể thay đổi các khớp khác nhau, ví dụ như là một lần thì là ở chân các bệnh nhân lên gối, rồi là lên khớp háng. Và tổn thương của nó thì nó là một phù thủy nó cũng thay đổi vị trí. Et là, l'IRM est vraiment importante parce qu'elle nous permet de faire le diagnostic d'œdème osseux migrateur sans avoir besoin d'utiliser par exemple la scintigraphie et un isotope avec tous les problèmes de l'irradiation si on répète les scintigraphies. Thì cái cụm từ ở trong trường hợp này nó có vai trò là chúng ta có thể chẩn đoán cái bệnh lý này mà không cần phải sử dụng cái kỹ thuật xạ hình xương, vì xạ hình xương thì không phải là tốt khi mà sử dụng các chất phóng xạ lặp đi lặp lại. Les nécroses, là encore, l'IRM est vraiment fondamentale parce qu'elle va nous permettre de faire le diagnostic précoce d'une nécrose, aussi bien par exemple au niveau de la hanche que du genou. Et c'est vraiment fondamental parce que lorsqu'on découvre une lésion comme celle-ci au niveau d'un genou, on a de grandes chances, si on met le patient en décharge, de pouvoir sauver l'articulation. Si on ne fait pas le diagnostic précocement, la nécrose va entraîner un effondrement de la plaque osseuse sous-ventrale et la conséquence, c'est l'arthrose et la prothèse. Đây chúng ta thấy là cái vai trò nữa của từ là phát hiện các cái tổn thương necrosis ở giai đoạn sớm. Cái trường hợp này chúng ta rất hay gặp các cái tổn thương gọi là gãy xương dưới sụn ở cái vùng trong xương đùi do cái stress fracture, và những trường hợp này thì trên tổng dư chúng ta sẽ phát hiện những cái đường gãy rất là nhỏ và nó chưa gây ra cái biến đổi về hình thái của cái khớp. Và như ông nói là nếu chúng ta phát hiện sớm thì chúng ta có thể điều trị cho bệnh nhân khỏi hoàn toàn. Còn nếu chúng ta không phát hiện sớm để lâu thì có thể tiến triển nó lan vào trong cổ khớp và nó có thể gây ra thoái khớp, và cuối cùng là bệnh nhân sẽ phải thay khớp. Ça, c'est ce qu'on appelle une nécrose mécanique qui est extrêmement fréquente au niveau du genou. Et il est vraiment fondamental de faire le diagnostic très rapidement. Et ça, c'est vraiment l'IRM qui nous permet d'aborder ce diagnostic dans les meilleures conditions. Đây là gọi là cái hoại tử necrotic ở trong tiếng Anh thì nó là cái insufficiency fracture của cái khớp gối. Thì cái trường hợp này thì nó phải cần phát hiện sớm để mà tránh các cái tổn thương thoái hóa khớp sau này. Và cái cụm từ là vai trò rất quan trọng trong việc chẩn đoán. Ici, une nécrose systémique que là, on va rencontrer dans certains tableaux assez particuliers. Et vous voyez ici que l'IRM nous permet parfaitement de cartographier l'ensemble des lésions. Vous voyez ici que chez ce patient, on pouvait deviner vaguement une lacune ici au niveau du condyle, et que l'IRM est vraiment l'examen qui nous permet de parfaitement visualiser l'ensemble des lésions au niveau de l'articulation. Trong trường hợp này thì chúng ta có các tổn thương AVN, và cái tổn thương này thì nó sẽ gặp ở nhiều vị trí khác nhau, có thể gặp nhiều vị trí khác nhau. Trong trường hợp này gặp ở cái tổn thương khớp gối, và trên cái khớp trên cái phần đi qua chúng ta đã nhìn thấy tổn thương ở cái đồi cầu đùi rồi, nhưng mà trên cộng từ thì chúng ta có thể đánh giá một cách có tổng quan hơn
các cái tổn thương xương cũng như là tổn thương cột sống của các cấu trúc khác của khớp. L'IRM est vraiment l'examen du diagnostic de la nécrose et demain, Caroline Lebreton vous reviendra en détail sur la sémiologie, en particulier au niveau de la hanche, c'est vraiment fondamental. Cái tổn thương thực sự là cái phương pháp rất là tốt để đánh giá cái tổn thương hoại tử xương, và ngày mai thì cô Caroline sẽ cung cấp cho bạn các thông tin cụ thể hơn về tổn thương hoại tử ở cái khớp hàm. Autre type de nécrose qu'on explore parfaitement et pour lequel l'IRM est indispensable, c'est la maladie de Kienbock. Cái ví dụ khác đấy là đánh giá cái tổn thương Kienbock, hoại tử xương quyền. La maladie de Kienbock est une nécrose du minatum et l'intérêt de l'IRM, c'est d'apprécier le rehaussement de la zone nécrotique. Vous voyez qu'ici, le minatum apparaît en niveau signal par rapport aux autres zones. Et l'intérêt de l'injection de gadolinium est de visualiser la vitalité des fragments nécrotiques pour la prise en charge chirurgicale. Est-ce que ça change le traitement? Est-ce que ça change? C'est le même patient avec l'injection de gadolinium. Ouais, mais si on voit les... Alors, si on a ça, ça veut dire que l'os est vivant, donc le chirurgien va pouvoir conserver les fragments osseux et adapter sa technique chirurgicale. C'est là où c'est vraiment important. S'il n'y a pas de rehaussement au niveau du minatum, l'os est mort, et le chirurgien ne pourra rien faire. Ok, trong trường hợp này chúng ta có cái Kienbock thì hoại tử xương quyền, và khi chúng ta dùng cái cụm từ có tên thuốc để đánh giá cái xương này nó còn thuốc hay không, thì trong trường hợp này thì nó còn thuốc thì chúng ta so sánh trước tiêm và sau tiêm. Và với cái việc là chúng ta đánh giá là cái phần thuốc xương nó vẫn còn cái thuốc thì các nhà phẫu thuật viên người ta có thể bảo tồn một phần nào đó của xương. Thế còn nếu trường hợp mà cái xương này nó không có thuốc nữa thì cái phẫu thuật không đem lại nhiều cái kết quả. C'est vraiment un élément fondamental parce que c'est souvent une maladie qui survient chez les gens jeunes, et si la nécrose, si le fragment ici n'a pas de vitalité, s'il ne se rehausse pas avec son gadolinium, malheureusement, ça va donner une arthrose, et chez les gens jeunes, c'est vraiment un handicap fonctionnel majeur. C'est vraiment important de faire le diagnostic de la vitalité du fragment pour qu'on essaie de sauvegarder au maximum le foyer. Trong trường hợp này thì như ông nói là ví dụ chúng ta gặp một bệnh nhân trẻ chẳng hạn, đúng không? Thì nếu như mà cái việc đánh giá là cái tổn thương này còn có thuốc hay không rất quan trọng. Vì sao? Thì cái dịch còn có thuốc thì chúng ta có thể bảo tồn hoặc là tối đa cái xương, rồi là để tránh cái việc là gây ra cái thoái hóa khớp ở cái bệnh nhân trẻ, và cái cụm từ viêm thuốc là cái nó vai trò rất là quan trọng. Je vais vous demander si l'autre est encore pédophile, c'est-à-dire n'est pas totalement, c'est ça? Alors là, ce qui est très important, c'est que les fragments ici, on voit très bien ici, se rehaussent après l'injection de gadolinium. Ça veut dire qu'il y a toujours des vaisseaux qui viennent nourrir l'os. Donc ça veut dire que l'os a une vitalité, l'os vit encore. Si le produit ne vient pas se fixer sur l'os, l'os est mort. Et le chirurgien ne pourra rien faire. Il ne pourra pas essayer de recoller les morceaux et de conserver le minatum. C'est ça qui est vraiment important pour le chirurgien. Donc, c'est-à-dire si il prit de contrainte, on va chirurgie. S'il ne prit pas de contrainte, il ne fait pas chirurgie. Et voilà, exactement. Merci. Mình có hỏi là nếu mà tổn thương bấm thuốc hay không bấm thuốc thì sẽ là chỉ định phẫu thuật, thì tức là khi mà cái xương người nó còn bấm thuốc, tức là nó có một phần xương còn sống thì sẽ có chỉ định phẫu thuật để chứ mà bóc bỏ cái phần hoại tử đi và giữ lại phần xương còn lại. Nhưng mà nếu mà cái xương của nó hoàn toàn không bấm thuốc nữa, tức là nó đã hoại tử hoàn toàn rồi, cái liệu không có chỉ định phẫu thuật nữa thì nó sẽ gần như là sẽ thoái hóa khớp. Là, c'est un autre aspect de l'IRM et de la nécrose. Ici, on a une fracture du scaphoïde carpien avec ici une pseudarthrose et un fragment qui apparaît en niveau signal. Et vous voyez qu'ici, l'injection de gadolinium ne permet pas de rehausser
ce fragment qui est complètement Con cái gì exposé, này donc le đó chirurgien là ne viết pourra từ pas sâu faire quá. une conservation du scaphoïde. Et ça, c'est vraiment un gros problème parce que ce sont des fractures qui surviennent chez les gens jeunes et que, à terme, à partir du moment où l'os est mort, ça va donner de l'arthrose et malheureusement un handicap fonctionnel majeur chez ces jeunes patients. Trong cái ví dụ này chúng ta có cái tổn thương rất hay gặp của cái xương huyền, nói chung là cái hoại tử, cái đầu xa của cái xương huyền, chứa cái đầu gân của xương huyền. Và trong trường hợp này thì khác với cây xước thì chúng ta thấy là sau khi tiêm thuốc thì cái tổn thương là không có thuốc, gợi ý đây là cái tổn thương nó đã hoại tử hoàn toàn. Và đây cũng có thể gọi là cái hiện tượng tồn nếu như mà chúng ta gặp các bệnh nhân trẻ tuổi, vì sao thì nó sẽ có nguy cơ gây vài khớp sớm. Ici, le fragment est en hyposignal, mais il se rehausse, donc il est encore vivant. Hein. Et ici, le fragment est en hyposignal, il ne se rehausse pas, il est mort. Donc, ça ne sert à rien que le chirurgien mette une vis pour essayer de faire consolider la fracture. Trong trường hợp này chúng ta có cái xương huyền có hai mảnh, mảnh đầu gần và đầu xa, và khi tiêm thuốc này chúng ta có thể thấy là cái đầu xa này có thuốc, cái đầu gần thì không có thuốc. Chính vậy là lưu ý là gì, đây là tổn thương hoàn toàn, đây là cái tổn thương vẫn còn một túi máu. Và trong trường hợp này thì chắc chắn là đầu tiên người ta sẽ không làm cái bít để mà nối hai cái này được, vì không thì còn sống còn đâu thì đã chết rồi. Biết là có cái gì đó. L'IRM est aussi très intéressante pour l'analyse des lésions qui sont riches en éléments ferriques. Cái cộng từ thì nó cũng giúp đánh giá cái tổn thương mà có chứa sắt. Le fer est un métal qui est super paramagnétique, donc il va avoir une influence sur son environnement. Et en particulier, à l'IRM, il va abaisser le signal, en particulier sur les séquences T2. Et ça, c'est parfaitement bien visualisé sur les séquences en écho de gradient dites T2 étoiles. Các cái tổn thương có chứa sắt thì nó là cái yếu tố bất tử, cho nên là nó sẽ gây giảm tín hiệu trên các bổ sung T2 và đặc biệt bổ sung T2 xa. Alors le fer est fréquent, enfin, se trouve en tout cas dans l'organisme, dans la méthémoglobine, mais on peut aussi avoir du fer, par exemple, dans le foie, hein, chez certains patients qui présentent des hyperferritinémies, des hypersidéroses. Et donc l'IRM est vraiment l'examen adapté pour pouvoir visualiser le fer au sein des organes. Đang vẽ. Cái sắt thì nó có ở trong tất cả các cái cơ quan, và nó có trong cái mét hemoglobin, và do vậy mà cái tổn thương sẽ đánh giá cái tổn thương với sắt ở bất kỳ các cái cơ quan nào. Et pour ce qui nous intéresse dans la pathologie osteoarticulaire, il est présent dans ce qu'on appelle donc les synovites bilonodulaires, focales ou diffuses, qui font que l'IRM est vraiment l'examen tout à fait spécifique pour faire le diagnostic de ces lésions que l'on rencontre quand même assez fréquemment. Cái tổn thương rất đặc trưng mà chúng ta hay gặp là cái VNS. Cái VNS là có thể ở cái thể là chú và thể là diffuse, và cái tổn thương thì nó sẽ giúp chúng ta để xác định được cái tổn thương này. Alors voyez par exemple une synovite bilonodulaire au niveau d'un genou, et vous voyez qu'il y a un épanchement, il y a une synovite chronique au sein de l'articulation avec l'épanchement, et vous voyez que la synoviale apparaît en hyposignal, elle est très noire. C'est tout à fait inhabituel pour une synovite classique, mais c'est tout à fait caractéristique de ce qu'on appelle les synovites bilonodulaires. Đây là một cái ví dụ rất là điển hình của cái diffuse VNS. Các bạn thấy ở trên T2 nó giảm tín hiệu ở cái mạch hoạt sinh đó, thì nó gợi ý đây là cái lắng động của homocysteine, và chúng ta sẽ quan sát được một cách rất là rõ ở trên T2 sao từ cái hình ảnh là giảm tín hiệu lan tỏa ở cái dọc theo cái mạch hoạt sinh. On pourrait retrouver ce type d'aspect à l'IRM uniquement chez les hommes, par exemple chez des patients qui sont hémophiles et qui saignent de manière régulière dans leurs articulations, en particulier au niveau des genoux, tout en sachant que l'hémophilie entraîne progressivement une destruction de l'articulation, ce qui n'est pas le cas de la synovite bilonodulaire. Cái tổn thương mà chúng ta có thể gặp ở trong đánh giá tốt đấy là cái tổn thương hemophilia. Ở một cái nam giới thì cái tổn thương đó nó cũng gây ra cái chảy máu trong khớp, đặc biệt là khớp gối.
Tuy nhiên thì cái tổn thương này khác PNS, thế là cái tổn thương nó sẽ gây ra thoái khớp rất là nhiều so với cả cái bệnh cảnh PNS, và chúng ta chỉ dựa trên cái dấu hiệu đó chúng ta phân biệt hai vị trí đấy. Donc là, c'est une forme diffuse de la maladie. Et là, on a une forme plus focale de la maladie. Vous voyez qu'ici, on a une séquence en pondération T2. Que quand on a un petit peu d'expérience, on se rend compte qu'ici, on a un radius, ici, on a une nappe, on a un peu de liquide dans l'articulation. Et ici, il y a une masse qui est en hyposignal T2. Une lésion qui est en hyposignal T2 sur une séquence classique doit absolument attirer l'attention. C'est soit de la fibrose, soit du calcium, soit une synovie bilonodulaire. Et là, quand on retrouve ici cette séquence en échogradient, vous voyez qu'on a des éléments qui sont punctiformes en hyposignal et qui traduisent le diagnostic de synovie bilonodulaire. Đây là cái tổn thương PNS mà thể khu trú đó, chúng ta thấy là cái hình ảnh có hình ảnh gọi là dark tissue đó. Thì cái dark tissue này là cái hình ảnh mà nó rất là quan trọng, vì sao chúng ta thấy cái tổn thương thì nó sẽ là chúng ta tín hiệu, và khi chúng ta nhìn thấy một cái dark tissue thì chúng ta phải nghĩ đến là một là nó có sơ, là nó có calcification. Thì trong trường hợp này chúng ta phải nghĩ đến là cái tổn thương nằm trong cái bệnh cảnh PNS để khu trú. Autre intérêt de l'IRM, c'est de caractériser les lésions qui sont graisseuses. Et en particulier ici, vous voyez que ici on a une prolifération graisseuse à l'intérieur de la synoviale au niveau du genou. Et que cette prolifération graisseuse se traduit par une lésion en hypersignal T1, tout à fait identique au signal de la graisse environnante, aussi bien dans l'os qu'à l'extérieur. Et ici, on a un patient équivalent au niveau de la hanche. Vous voyez que vous avez des petits lobules en hypersignal à l'intérieur de la synoviale. Vous faites le diagnostic de l'hypomarborescence. Trường này là cái ví dụ về cái lipoma arborescens. Thì trường hợp này nó có thể gặp hay gặp nhất ở cái vị trí của cái khớp gối với cái hình ảnh là tăng sinh của cái với mảng dạng dương xỉ, và tín hiệu các bạn có thể thấy là nó tương đương với cái hiện tượng của vỡ. Đây cũng là một cái ví dụ tương tự nhưng mà ở cái thượng hàng. Et le fait de caractériser la graisse ici dans une articulation, vous pouvez aussi caractériser la graisse dans une lésion tumorale, comme par exemple un lipo. Donc, et là, vraiment, l'IRM vous permet d'affirmer le diagnostic d'origine graisseuse de la tumeur. Thì đây là một cái ví dụ để minh họa cho chúng ta là gì, là cái tổn thương rất là tốt để đánh giá cái tổn thương của chứa vỡ. Bên cạnh cái tổn thương lipoma arborescens này thì chúng ta vẫn có thể áp dụng ở trong các cái trường hợp khác như là cái khối u mà nó chứa vỡ. Un autre cas ici tout à fait original, vous voyez qu'à l'échographie, on a un patient qui présente une lésion tissulaire de la gouttière du biceps au niveau de l'épaule, avec ici le tendon à l'intérieur, et on voit ici cette lésion tout à fait inhabituelle au niveau d'une gouttière bicipitale dans l'épaule. On fait l'IRM et on caractérise parfaitement cette lésion lipomateuse. Ici en T1, la lésion présente le même signal que la graisse intra-osseuse. Et si vous voulez vraiment être sûr que c'est un lipome, vous supprimez la graisse et vous supprimez la lésion. Trong trường hợp này là cái ví dụ về cái lipoma ở trong tổng khớp ấy, thì trường hợp này ở trên siêu âm tôi thấy là có cái khối nó xung quanh cái đường dài cái cơ nhị đầu ở trong cái rãnh nhị đầu, và khi chúng ta làm siêu âm tôi thấy là cái tổn thương này nó tín hiệu tương đương với tín hiệu vỡ đó, và khi chúng ta làm cái PET suppression thì chúng ta thấy là cái tín hiệu này nó mất đi, bởi vì đây là một tổn thương chưa vỡ. Quand vous avez supprimé la lésion, vous n'avez pas guéri le patient. Quand on a supprimé la lésion avec la saturation graisse, c'est pas pour autant que le patient est guéri. Thì ông tôi nói là thì là khi chúng ta xóa vỡ ấy, thì cái tổn thương nó biến mất, mà không có nghĩa là bệnh nhân người ta sẽ khỏi bệnh. Enfin, on va terminer sur la cartographie Em bận du lịch lésionnelle. học bằng sớm này là gì? Vous voyez là la lésion ici, il y a une lésion tumorale. Ở trong cái vai trò khác của thì là đánh giá cái tổng quan của tổn thương trong trường này, chúng ta cũng nhìn thấy tổn thương đó. Là, si on regarde bien, on a une petite structure filiforme Tazen ici, ou Tazen? qui est un vaisseau. Trong trường này có thể có cái tổn thương của dạng máu mạch máu ở đây.
dẫn Montazen Et en fait, vous voyez que progressivement, ce vaisseau va se remplir. Ici, c'est le début de l'injection. On fait une injection très rapide en injectant du polycontraste, comme au scanner par exemple. Et vous voyez que quelques secondes après l'arrivée du contraste, on a un rehaussement extrêmement précoce de cette lésion. Donc on est capable de dire que cette tumeur est vascularisée par ce vaisseau-là. Đây là cái kỹ thuật chúng ta đang biết thì chúng ta thấy là đây là cái giai đoạn rất là sớm, đúng không ạ? Sau đó thì chúng ta thấy là cái mạch máu đây nó bắt đầu ngấm thuốc và cái giai đoạn nó tút xuống sớm của u. Et vous voyez ici que sur une séquence un peu plus tardive, on a le drainage veineux de la lésion et qu'on peut ici parfaitement authentifier les veines de drainage. Ce sont des éléments très importants pour le chirurgien qui va devoir effectivement aller flamber les vaisseaux pour pouvoir retirer cette lésion. Trong cái giai đoạn muộn hơn cho thấy là có cả cái thằng em Thành đang đi lượm lúa tiếc. tính mạch em Thịnh hôm nay lượm lúa lúc qua bên nhắn tin em bảo nó hôm nay đi học rất là quan trọng cho một viên thì ta có thể là đem nó đi học đây mà Đâu? lấy bỏ không biết nó bảo nó Alors ça permet de caractériser des lésions, par exemple tumorales très agressives. En général, les sarcomes, les parties molles, les ostéosarcomes sont des tumeurs qui sont anh Tuấn Anh này anh nhường xuất cho thằng em Thịnh này. très rapidement. Par exemple aussi, le fait de diagnostiquer des malformations vasculaires artério-veineuses, quand vous avez un rehaussement qui est très précoce, vous avez une participation artérielle de la malformation. Et ce n'est pas simplement, par exemple, une malformation veineuse. Thì các cái kỹ thuật này có thể áp dụng ở nhiều các cái trường hợp khác nhau, như là các cái trường hợp sarcoma có ví dụ như là các khung xương, rồi các cái sarcoma phần mềm nó có chứa, nó sẽ tăng sinh mạch từ máu rất là nhiều, rồi là trong cái bệnh cảnh của AVM đấy, giúp chúng ta có thể đánh giá được cái từ máu của tổn thương cũng như phân biệt giữa một cái trình dạng của mạch và những mạch. Voilà, c'est terminé un petit peu sur ce que je voulais vous présenter de manière très générale sur l'IRM ostéo-articulaire. Vous voyez, c'est vraiment une technique tout à fait remarquable en pathologie musculo-squelettique. Đây là những cái thông tin rất là cơ bản về cái cụm từ trong cái thăm khám xương khớp. Chúng ta qua cái bài này thì chúng ta có thể thấy là cụm từ có thể đem lại rất nhiều các cái thông tin trong việc đánh giá các bệnh lý của xương khớp. N'oublions pas cependant qu'il ne faut pas faire d'IRM sans radiographie standard, ce que malheureusement chez nous on a trop tendance à faire. Và các bạn đừng quên là dùng cụm từ mà không dùng cái quang, như là dùng cụm từ với cái quang. La radiographie, c'est la base de l'imagerie ostéo-articulaire. Si la radiographie n'est pas suffisante, vous avez un outil tout à fait remarquable à votre disposition, une très rapide d'utilisation, c'est l'échographie. Et là encore, l'échographie, c'est vraiment une technique tout à fait remarquable pour analyser l'ensemble du squelette. Je tiens vraiment à préciser ça parce que l'IRM, c'est un remarquable examen, et c'est cher, c'est long, c'est pas forcément disponible, et ça prend parfois beaucoup de temps, alors que l'échographie vous permettrait de Mình đi résoudre. sau giờ giải lao. Ông ấy nhấn mạnh rằng là gì là các bạn có thể thấy cụm từ có thể làm rất nhiều thứ đó, tuy nhiên là đừng quên những cái phương pháp thăm khám cơ bản như là cái X-quang và cái siêu âm. Những cái phương pháp đó thì hoàn toàn có thể giúp các bạn cũng đưa ra các chẩn đoán các cái thông tin trong rất nhiều trường hợp, không phải lúc nào ta phải chụp cụm từ. Và cụm từ thì mặc dù là đưa lại nhiều các thông tin nhưng mà nó có các cái nhược điểm, đó là đắt tiền này, rồi là thời gian thăm khám, rồi là không phải lúc nào chúng ta cũng có thể tiếp cận được. Voilà, je vous remercie pour votre attention. J'espère que ça n'a pas été trop compliqué. Ça fait beaucoup de choses en très peu de temps. Et je voudrais aussi remercier les traducteurs. sớm Je sais que pour eux, c'est un travail vraiment très difficile. Et s'ils ne sont pas là, il n'y a pas de moyen que vous ayez moins, ça c'est vraiment important. Merci. sợ quên thuốc ấy. Xin cảm ơn sự chú ý của các bạn và cũng hy vọng là các bạn đã có những thông tin bổ ích trong cái bài này. Cảm ơn các bạn. Nghỉ 30 phút nữa. Et je laisse la place à Hubert. Et je suis très heureux de laisser la
à sa lumière avec 20 minutes d'avance. Mấy cổ. Và tiếp theo là bài của nó xin ghép lượng quang. Xin được đọc. Và đây là đường Chồng các bạn có nghỉ không hay là thôi chiến luôn? làm luôn, Chiến luôn đấy. chiến luôn đến đây. Chiến luôn đấy. Tiếp tục luôn. Nghỉ cho tay nào Không, làm luôn. Làm cái gì sớm là đến với anh. Làm tốt. Làm lộc dùng cái thao chặt tay rồi.